Bệnh ung thư được hình thành do rất nhiều nguyên nhân khác nhau, trong đó số đông xuất phát từ vấn đề thực phẩm. Rất nhiều nghiên cứu đã chứng minh được rằng chế độ dinh dưỡng được xem là một trong những thủ phạm gây ra sự biến đổi phân chia tế bào bất thường gây ra ung thư. Vì thế, tìm hiểu để biết các loại thực phẩm làm tăng nguy cơ ung thư và tránh xa chúng cũng là một trong các cách phòng ngừa hiệu quả bệnh lý này. Sau đây là 15 thực phẩm gây ung thư hoặc làm tăng nguy cơ ung thư. Số 1. Thịt nướng. Hydrocarbon thơm đa vòng là các chất được tạo ra khi đốt cháy một vài loại vật liệu, chẳng hạn như than hoặc gỗ. Một vấn đề khác là chất béo từ thịt nhỏ giọt vào than khi nướng thịt sẽ tạo ra khói và lửa. Điều này cho phép các chất hydrocarbon thơm đa vòng bám vào thức ăn, làm tăng nguy cơ tiếp xúc với chất gây ung thư. Số 2. Nước soda. Mặc dù rất hấp dẫn, nhưng nước ngọt có ga nói chung đều chứa rất nhiều đường, có hàm lượng fructose cực kỳ cao, và đây đều là các dạng chất khó xử lý nhất đối với cơ thể. Theo đó, chỉ cần uống một lon nước ngọt là đủ làm cho lượng đường trong máu tăng lên đáng kể nhưng không hình thành cảm giác no. Điều này làm cơ thể vẫn có cảm giác muốn ăn vì đói như bình thường. Như vậy, nó có thể khiến bạn ăn quá nhiều sau đó. Hơn nữa, trong đại đa số các loại nước ngọt có màu đều sử dụng chất tạo màu để tối giản chi phí sản xuất, trong đó có không ít sản phẩm có chứa 4-methylenediol, một chất hóa học gây ung thư. Số 3. Thực phẩm đóng hộp. Một trong những loại thực phẩm gây ung thư phổ biến mà nhiều người sử dụng nhất hiện nay phải kể đến là thực phẩm đóng hộp. Nhất là món cà chua đóng hộp được nhiều người ưa chuộng. Loại thực phẩm này được làm từ muối, vỏ hộp làm từ những nguyên liệu có chứa hóa chất có hại. Hóa chất bisphenol A, BPA sẽ ngấm vào thực phẩm. Hóa chất này gây rối loạn hormone, hệ nội tiết và ảnh hưởng tới sinh sản, dễ dẫn tới các bệnh tim mạch, béo phì, ung thư. Số 4. Đường tinh luyện. Đường tinh luyện cung cấp cho cơ thể một lượng đường cực kỳ lớn so với bình thường. Việc đưa vào cơ thể quá nhiều đường sẽ làm gia tăng sự phát triển của các tế bào ung thư ác tính vì ung thư hoạt động mạnh nhất ở những khu vực có lượng đường cao. Trong số các cơ quan dễ bị ung thư vì ăn nhiều đường, gan là bộ phận có khả năng đối diện với căn bệnh quái ác này lớn nhất. Bởi gan là cơ quan có thể dự trữ nhiều chất béo và nó có thể gây ra bệnh gan nhiễm mỡ không do rượu, những yếu tố nguy cơ gây ung thư gan. Thực phẩm có chứa đường tinh chế có xu hướng làm tăng nhanh insulin, đồng thời thúc đẩy tế bào ung thư phát triển. Số 5. Thịt chế biến sẵn. Các sản phẩm thịt chế biến nhiều nhất, bao gồm các loại thịt nguội, thịt xông khói, xúc xích, thường chứa chất bảo quản hóa học làm chúng luôn tươi và hấp dẫn, nhưng đây cũng là tác nhân gây ung thư. Hàm lượng muối nitrit và nitrat trong thịt đã qua chế biến có liên quan đến việc tăng đáng kể nguy cơ đại tràng và các hình thức khác của bệnh ung thư. Vì vậy, hãy chắc chắn chọn các sản phẩm thịt không có nitrat, tốt nhất là sử dụng thịt còn tươi sống cho các bữa ăn của gia đình để phòng ngừa bệnh tật. Số 6. Các loại dầu hydro hóa. Dầu hydro hóa hay còn gọi là trans fat là một sản phẩm nhân tạo. Các loại dầu này có cấu trúc hóa học đã được thay đổi tăng khả năng chống oxy hóa, từ đó tăng thời hạn sử dụng của sản phẩm. Ngoài việc được chiết xuất từ nguồn gốc hóa học, dầu hydro hóa cũng được sử dụng để che mùi và thay đổi hương vị của dầu. Loại dầu này thường được sử dụng để bảo quản thực phẩm chế biến và giữ cho các mặt hàng sử dụng được trong thời gian dài nhất định. Tuy nhiên, các loại dầu hydro hóa làm thay đổi cấu trúc và tính linh hoạt của màng tế bào khắp cơ thể, có thể dẫn đến một loạt các bệnh suy nhược như ung thư. Một số nhà sản xuất đang dần loại bỏ việc sử dụng các loại dầu hydro hóa và thay thế chúng bằng dầu cọ cùng lựa chọn thay thế khác an toàn hơn. Nhưng chất béo không bão hòa vẫn được sử dụng rộng rãi trong thực phẩm chế biến. Số 7. Bột mì tinh luyện tẩy trắng. Bột mì trắng là một trong những thủ phạm hàng đầu làm tăng nguy cơ ung thư. Tẩy trắng bột mì bằng khí clo không chỉ lấy đi các chất dinh dưỡng mà còn làm tăng chỉ số đường huyết. Sự tăng vọt lượng đường và insulin trong máu có thể hình thành các khối u ác tính. Trong một nghiên cứu được công bố ở tạp chí Cancer Epidemiology cho thấy, thường xuyên tiêu thụ carbon hydrate tinh chế làm tăng nguy cơ ung thư vú ở nữ giới lên 220%. Số 8. Cá hồi nuôi. Loại cá này khi được nuôi với các loại thực phẩm không tự nhiên có chứa hóa chất, các loại kháng sinh, thuốc trừ sâu và các tác nhân gây ung thư khác. Các nghiên cứu cho thấy cá hồi nuôi chứa rất nhiều polychlorinated biphenyl, mercury và dioxin, 3 loại hóa chất gây ung thư. Cá hồi nuôi sống trong điều kiện quá đông đúc dẫn tới trong những con cá này có hàm lượng rận biển nhiều gấp 30 lần so với cá hồi tự nhiên.
Với lượng lớn khi ăn phải loài rận này có thể gây độc hoặc tử vong. Ngoài ra nó còn gây ra nhiều loại bệnh khác như gây mòn da, chảy máu, nhiễm trùng máu. Màu hồng nhạt của cá cũng được nhuộm. Cá hồi nuôi ít lợi ích cho sức khỏe hơn, ít axit béo omega 3. Số 9. Khoai tây chiên. Khoai tây chiên là món ăn nhẹ ít lành mạnh nhất do chúng được chiên trong chất béo chuyển hóa và phủ một lớp muối. Ngoài ra, chúng cũng chứa một số chất tạo màu nhân tạo và hóa chất bảo quản. Các chất phụ gia này ảnh hưởng đến tim và tuần hoàn. Khoai tây chiên cũng chứa acrylamide là chất gây ung thư. Số 10. Đồ muối chua. Cà muối, dưa muối là món ăn quen thuộc trong mâm cơm của gia đình Việt. Tuy nhiên, những món ăn lên men này có thể gây ung thư nếu bạn không biết cách làm và ăn sao cho đúng. Thói quen ăn món ăn này khi vẫn còn vị hăng, cay, chưa được lên men kỹ là nguyên nhân chính gây ra bệnh ung thư. Bởi, trong dưa cà muối sổi hàm lượng nitrat chuyển thành nitrit sẽ kết hợp với các axit amin trong thực phẩm thường ăn như thịt, tôm cá, nhất là mắm tôm và chuyển thành nitrosamin, một chất có khả năng gây ung thư dạ dày. Trong quá trình chế biến nếu không bảo quản kỹ và để lên men quá lâu sẽ rất dễ bị vi khuẩn xâm nhập. Ngoài ra, hàm lượng muối lớn có trong món ăn này cũng không tốt cho sức khỏe. Số 11. Các sản phẩm ăn kiêng. Thực phẩm ăn kiêng như thực phẩm đóng gói có dán nhãn diet, ăn kiêng hoặc low fat, ít béo, bao gồm từ soda ăn kiêng, thường có chứa aspartame, một chất làm ngọt hóa học nhân tạo. Đã có rất nhiều nghiên cứu cho thấy chất này gây ra rất nhiều bệnh như ung thư, dị tật bẩm sinh và các vấn đề về tim mạch. Số 12. Thức uống có cồn. Sử dụng rượu là nguyên nhân gây ra bệnh ung thư lớn thứ hai sau thuốc lá. Uống quá nhiều rượu lại có thể dẫn tới nguy cơ bệnh tim, đột quỵ, đột tử chưa kể tới các vấn đề xã hội khác. Những nhà khoa học của Tổ chức Y tế Thế giới cho rằng rượu là nguyên nhân chính gây ra ung thư miệng, thực quản, gan, đại tràng, trực tràng. Số 13. Chất tạo ngọt nhân tạo. Đường hóa học khiến cơ thể không thể nhận biết chính xác lượng calo tiêu thụ hàng ngày và sẽ khiến bạn thèm đồ ngọt hơn. Aspartame là chất tồi tệ nhất khi nằm trong danh sách các chất tạo ngọt gây ung thư. Chất này đều phân hủy thành một chất độc được gọi là DKB trong quá trình tiêu hóa và có liên quan đến khối u não. Số 14. Thực phẩm chiên, rán. Các loại đồ ăn chiên, rán là thói quen ăn uống hàng ngày của nhiều người nhưng cũng là mối đe dọa gây bệnh ung thư hàng đầu. Nguyên nhân nằm ở các loại dầu hydro hóa, chất béo trans fat trong chính những món ăn chiên rán là tác nhân gây ung thư. Chiên kỹ hoặc chiên đi chiên lại đồ ăn nhiều lần còn tạo ra acrylamide, một chất chứa độc thần kinh mạnh gây hại đến não và cơ quan sinh sản. Theo các nghiên cứu, đàn ông thường xuyên ăn loại thực phẩm này có khả năng bị ung thư tuyến tiền liệt lên đến 25%, còn phụ nữ thì tăng gấp đôi nguy cơ bị ung thư buồng trứng và dạ con. Các bệnh như ung thư vòm họng, ung thư gan cũng có liên quan đến thói quen này. Số 15. Rau quả phi hữu cơ. Các loại hoa quả không hữu cơ là các loại được trồng và phun thuốc bảo vệ thực vật cũng như sử dụng các loại phân bón có hàm lượng nitơ cao, dẫn đến khả năng bị nhiễm các hóa chất cực kỳ độc hại như atrazine thiodicat và các phốt phát hữu cơ. Mặc dù atrazine đã được cấm sử dụng ở châu Âu, nhưng vẫn còn được sử dụng phổ biến ở các quốc gia khác. Đây là một loại hóa chất diệt cỏ gây ra vấn đề nghiêm trọng ở người, đặc biệt về khả năng sinh sản.